Tại sao được? Tháo cắt thế nào đấy? Tháo cắt như thế nào? Sao? Cứ cắt rồi ra kiểu gì thì cắt, anh không biết. Vốn cắt kiểu như thế nào rồi? Ôi nhìn đẹp đấy à? Tay múa như thở chuyên nghiệp vậy à? Lên đô rồi. Nói gì vậy? Cái này Đấy, đẹp chứ. Rồi đẹp ngắt kia. rồi làm kiểu như đó. Nếu mà vào được đấy. Vào đây. Vào được rồi.
Rồi đấy, rồi. Ok. Hơi thấp, hơi thấp. Sao nào? Cắt. Nhưng mà để chuyển cắt. Rồi quá. Cắt. Cắt. Ok. Đẹp quá. Đi nào.
Đấy. Ui đẹp vãi. Thế này đam mê. Chói nhỉ, thế nào mà chói sao? Ok, giờ không gì hết. Hoặc cứ đấy 10 phân là được rồi. Hai bên thì sao? Phải lo. Ngon đấy đấy. Hình như là tao khiếu. Con nào con nào. Cái thằng này trói vây. Ngoài nhìn vào rồi trói. Hai bên trước. Cái đủ má nào liền như vậy. Đấy.
Sao?
ok làm không chưa thì Ơi, đẹp như thường. cắt cắt Ôi đẹp các bạn ạ. Nhìn đã thật. Giờ đến màn cạo. cào em quen giáo tôi rồi. Đấy. Giáo tay lưỡi máy có cái nguồn này đấy vào đấy hả đó Không làm thoải mái, mình làm thoải mái. To vãi. Mình già luôn, ở trên đó đâu có thấy đâu nè. ra con cột cầm kéo rồi rút rồi rồi Ok. Arigato. Bye.
30 phút xong cái đầu các bạn ạ.